Tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saranang gacchāmi. Buddhaṃ saranang gacchāmi. Dhammam saranang gacchāmi. Dhammam saranang gacchāmi. Sangham saranang gacchāmi. Sangham saranang gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saranang gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saranang gacchāmi. Dutiyampi dhammam saranang gacchāmi. Dutiyampi dhammam saranang gacchāmi. Dutiyampi sangham saranang gacchāmi. Dutiyampi sangham saranang gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saranang gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saranang gacchāmi. Tatiyampi dhammam saranang gacchāmi. Tatiyampi dhammam saranang gacchāmi. Tatiyampi sangham saranang gacchāmi. Tatiyampi sangham saranang gacchāmi. Tisaranagamanaṃ paripurnaṃ. Amabante. Panatipata veramani sikkhapadam samadhiyami. Panatipata veramani sikkhapadam samadhiyami. Adinna dana veramani sikkhapadam samadhiyami. Adina dana veramani sikkhapadam samadhiyami. Kamesu micchācāra veramani sikkhapadam samadhiyami. Kamesu micchācāra veramani sikkhapadam samadhiyami. Musāvādā veramani sikkhapadam samadhiyami. Musāvādā veramani sikkhapadam samadhiyami. Surameraya majjapamadatthāna veramani sikkhapadam samadhiyami. Surameraja majjapamadatthāna veramani sikkhapadam samadhiyami. Idang me silang. Idang me silang. Magga phala jnanassa. Magga phala jnanassa. Paccayo. Paccayo. Hotu. Hotu. Appamadena sampadetha. Amabante. We were talking about the Vicikicca, skeptical doubt, the fifth hindrance, the fifth and the last hindrance to abandon in order to dwell in Ariyavasa. In order to dwell in Ariyavasa, and last time we talked that the accurate aiming is the best way to dispel, to subside, to
abandon the skeptical doubt, vicikiccha. And I said we will talk some more ways to fight with vicikiccha, and today we are going to talk about that. Thì trong buổi pháp thoại ngày hôm trước, Ngài Thiền sư đã giảng về cái pháp chướng ngại cuối cùng, và đó là cái pháp chướng ngại thứ 5 là hoài nghi, vicikiccha. Và Ngài cũng đã giảng rằng cách tốt nhất để loại trừ hoài nghi đó là chúng ta cần nhắm đối tượng trong lúc hành thiền thật chính xác, là chúng ta áp dụng tâm sở tầm một cách chính xác. Thì khi áp dụng tâm sở tầm có nghĩa là chúng ta nhắm đối tượng một cách chính xác như vậy thì chúng ta sẽ vượt qua được hoài nghi. Thì đây là cái phương cách tốt nhất, và Ngài cũng đã giảng rằng có những cách khác để chúng ta có thể vượt qua hoài nghi, và ngày hôm nay Ngài sẽ tiếp tục giảng về chủ đề này. So another way to destroy the vicikiccha is developing the second jhanic factor, that is vichara. Vichara and the vicikiccha are directly opposite to each other. I repeat, vicikiccha and the vichara, the second jhanic factor, are directly opposite to each other, because the second jhanic factor, vichara, the continuous application or the consistent application, the vichara that rubs against the object. When the observing mind rubs against the object, then at that time the observing mind realize the object. What object is that? Or what kind of nature is there? So in this way, when the observing mind contacts with the object, then mind realizes, or mind figures out or discovers about the object. So when the observing mind discovers about the object, the true nature of the object, then there is no chance to arise the doubt. Ngài nói về có một cái cách để chúng ta loại trừ được hoài nghi, đó là chúng ta áp dụng cái chi thiền thứ 2 trong 5 chi thiền, đó là vichara, đó là tâm sở tứ. Tâm sở tứ là một trạng thái tâm trà sát đề mục một cách liên tục. Thì tâm sở tứ vichara này nó hoàn toàn đối nghịch với trạng thái tâm vicikiccha là hoài nghi, phân vân và lưỡng lự. Thì khi mà một thiền sinh có được cái trạng thái tâm vichara là tứ, tâm lúc này liên tục chà sát lên đối tượng, dính chặt vào trong đối tượng. Thì khi mà có tâm sở tứ như vậy, tâm hiểu rõ về đối tượng và kết nối một cách chặt chẽ với đề mục. Thì lúc này khi tâm hiểu rõ về đề mục thì sẽ không có cái trạng thái là hoài nghi, phân vân và lưỡng lự. Đó là lý do vì sao chúng ta gọi cái trạng thái tâm vichara là nó hoàn toàn trái ngược với vicikiccha. Vitaka is initial application, and the vichara is the continuous application or the consistent application. As we aim to the object consistently, then the observing mind
get in touch with the object. Get in touch with the object. Or we can say mind, the observing mind contacts with the object. The observing mind approach to the meditative object. As the meditative mind, the observing mind reach or the approach to the meditative object, then it realize what kind of object is that. Like, let's take an example. When our body make a contact with something, then we can know that what kind of object is that, whether it is hard object, whether it is rough or smooth, or the warm or the cool object. Similarly, when observing mind get in touch with the object, then that meditative mind or the observing mind realize what kind of object is that, what kind of natures it contains. So we have already mentioned, when we talk about the nature, it could be the individual nature, it could be conditioned nature, it could be common nature. And definitely, when the observing mind well connected to the meditative object, it comes to know all these three characteristics. Thì về cái tâm sở vitaka là tâm sở tầm. Tâm sở tầm thì nó có cái khả năng là hướng cái tâm của chúng ta, nhắm cái tâm của chúng ta chính xác tới đối tượng. Và cái tâm sở vichara thì nó lại có cái phẩm tính, đó là nó chà sát lên đối tượng, chạm tới đối tượng và kết nối một cách chặt chẽ với đối tượng. Thì khi mà có cái tâm sở vichara thì lúc này tâm của chúng ta rơi trên đề mục một cách chính xác và chà sát một cách liên tục. Thì nhờ vậy mà tâm hiểu ra được đối tượng, tâm nhận ra được bản chất của đối tượng và hiểu đối tượng một cách rõ ràng. Tâm sẽ hiểu được đối tượng này là gì, có những cái đặc tính như thế nào và thay đổi ra làm sao. Thì ở đây chúng ta khi mà có cái tâm sở tứ này là cái khả năng liên tục chà sát lên đối tượng, thì người thiền sinh sẽ hiểu ra được những cái đặc tính của đối tượng, chẳng hạn như là đặc tính riêng, đặc tính điều kiện và đặc tính chung. Thì hiểu được ba cái đặc tính này chính là nhờ cái khả năng của cái tâm sở vichara. So in this way, by the help of the vichara, the observing mind knows or the discovers or the figure out nature of the object. So when observing mind realize about the natures of the object, then there is no probability to arise the doubt. There is no probability to arise the uncertainty of the object, because observing mind is well knowing at that time. Thì khi mà tâm của chúng ta nó có vichara, có nghĩa là tâm sở tứ, khả năng chà sát đối tượng, thì lúc này tâm khám phá ra các cái bản chất của đối tượng, chẳng hạn như là những đặc tính riêng, đặc tính điều kiện và đặc tính chung, vô thường, khổ, vô ngã. Thì khi mà tâm hiểu rõ về đối tượng, về các phương diện như vậy, thì lúc này tâm không có cái trạng thái phân vân, lưỡng lự hay hoài nghi. So in this way, the vichara and the vicikiccha are directly opposite to each other. Vicikiccha is the doubting mind, uncertain mind, which is confused, which does not know exactly, but the vichara
because it is contacting, which is reaching, approaching to the object, getting in touch with the object. That's why vichara knows about the object. So that's why they are directly opposite to each other. Hence, in order to fight with the skeptical doubt, vicikiccha, in order to dispel or to subside the skeptical doubt, what we need to develop is vichara, the second jhanic factor. Thì cái tâm sở vichara thì nó hoàn toàn trái ngược với cái trạng thái tâm vicikiccha. Bởi vì cái trạng thái tâm vicikiccha nó có cái đặc tính đó là phân vân, lưỡng lự, không có khả năng quyết định và hoài nghi. Tuy nhiên cái trạng thái tâm vichara thì nó lại có cái khả năng là chà sát cái đối tượng, kết nối một cách chặt chẽ với đối tượng, và nhờ đó thì tâm hiểu rõ, hiểu một cách đúng đắn và cặn kẽ về đối tượng. Thì lúc mà chúng ta hiểu rõ về đối tượng như vậy thì cũng là lúc mà chúng ta loại trừ được hoài nghi, phân vân và lưỡng lự. Vậy thì đây là cái cách tiếp theo mà chúng ta có thể loại trừ được hoài nghi, đó là chúng ta cần phát triển cái chi thiền thứ hai, đó là tâm sở tứ. So in this way, we can fight with the vicikiccha. So now we have already, but in order to develop vichara, we need vitarka. Without vitarka, the initial application, the vichara cannot be developed. So that is why at the beginning we mentioned that initial application, accurate aiming is the main thing in order to fight with the vicikiccha, in order to dispel the vicikiccha. Thì để mà chúng ta vượt qua được hoài nghi thì chúng ta cần cái chi thiền thứ hai, đó là vichara, là trạng thái tứ, chà sát đối tượng. Và để mà phát triển được tứ thì cách duy nhất đó là chúng ta cần có tầm, là cái nhắm đối tượng một cách chính xác, vitaka. Nếu mà không có nhắm cái đối tượng một cách chính xác thì tâm không thể nào mà có thể chà sát được đối tượng. Do đó vitaka là tâm sở tầm cần phải được thiết lập một cách vững vàng, thì lúc đó chúng ta mới có thể phát triển được cái tâm sở tứ. Thì cũng giống như ngày hôm trước Ngài Thiền sư có giảng, chúng ta cần phải phát triển tâm sở tầm nhắm đối tượng một cách chính xác trong lúc chúng ta hành thiền, là cái lý do như vậy. But the vitarka initial application is directly opposite to the Thinamita, which we have already mentioned in the previous talks. To fight with the Thinamita, we have to develop vitarka. So as we develop vitarka, the initial application, then we dispel the Thinamita. We dispel the Thinamita by development of the vitarka. And as we develop vitarka, automatically the vichara will be developed. If we keep applying the accurate aiming again and again, then automatically vichara will be developed. And vichara is the directly opposite to the vicikiccha, and that is how we will be dispelling, abandoning the another hindrance, vicikiccha. And by the development of vitarka and vichara, and by help of virya, we cannot leave virya. Virya is always needed. So mindfulness will be developed. And when mindfulness develops,
At that time, mind is being purified. Each and every moment when mindfulness is being developed, at that time, mind is being purified. We have already talked very much when we discuss about the one protection. One protection, the first area was the one protection. We have already talked much about this. So when mindfulness is there, mind is well protected, well guarded. Impurities are not there. Impurities are not present. Only the pure, clean culture, the mentalities, mind and mentalities are present at that time. Thì khi mà nói về tâm sở tầm là vitaka, thì chúng ta nói đến cái trạng thái là nhắm cái đối tượng thật là chính xác. Thì khi mà chúng ta có cái trạng thái tâm sở tầm này, thì lúc này chúng ta loại trừ được cái chướng ngại là giả dự buồn ngủ. Thì hôm trước Ngài Thiền Sư đã giảng một cách chi tiết về cái chướng ngại này. Và khi mà vitaka nó phát triển thì nó có cái công năng là nó loại trừ cái giả dự buồn ngủ. Và đây là hai cái trạng thái hoàn toàn đối nghịch nhau, là tâm sở tầm và trạng thái giả dự buồn ngủ. Mặt khác, khi chúng ta phát triển tâm sở tầm, chúng ta nhắm đối tượng một cách chính xác, thì chúng ta cũng sẽ phát triển được cái tâm sở tứ là vichara. Khi mà chúng ta liên tục áp dụng tâm sở tầm nhắm đối tượng một cách chính xác và lặp đi lặp lại hết lần này tới lần khác, thì trong lúc đó tâm sở tứ sẽ lần dần dần được hình thành và phát triển. Và tâm sở tứ vichara thì lại hoàn toàn đối nghịch với trạng thái tâm hoài nghi vichikicha. Khi mà tâm sở tứ, cái trạng thái tâm trà sát đối tượng phát triển, thì lúc này chúng ta có khả năng loại trừ được các cái trạng thái hoài nghi, phân vân, lưỡng lự. Và đồng thời lúc đó chúng ta cũng loại trừ được các chướng ngại tâm khác. Ở đây chúng ta cần có cái sự hỗ trợ của viriya. Viriya chính là trạng thái tâm tinh tấn, trạng thái tràn đầy năng lượng trong cái lúc thực tập. Và với sự hỗ trợ của tinh tấn và các trạng thái tâm vitaka, vichara, thì lúc này chánh niệm được thiết lập và phát triển một cách vững vàng. Khi chánh niệm phát triển như vậy, tâm chúng ta được trong sạch, tâm chúng ta được trong sáng, thì đây chính là cái yếu tố bảo vệ mà Ngài Thiền Sư đã giảng cho chúng ta nghe trong những buổi pháp thoại trước. Khi tâm có chánh niệm, tâm trở nên trong sáng và vắng bóng những cái phiền não, thì lúc này tâm rất là sạch, và chánh niệm bảo vệ tâm, làm cho tâm thoát khỏi những cái bợn nhơ phiền não. In the presence of mindfulness, mind becomes clean, pure. Meanwhile, mind becomes calm also. And repeatedly, when we develop that moment, the moment of the clean, pure, calm mind, slowly we will enjoy, we will cherish. Or we can say slowly rapture will develop. Rapture will develop at that time. So that is called piti. So by the presence of the mindfulness, the repeated presence of, not for a short time, but for the repeated presence of the mindfulness, which is cleaning the mind, which is purifying the mind, which is calming down the mind, which is culturing or taming the mind. By the presence of that mindfulness, as the mind becomes pure, clean, and calm, tame, cultured, and also gentle, soft,
So the rapture develops, and that is piti. And when piti develops, we have already mentioned piti is directly opposite to the piti is directly opposite to the vyapada, the ill will or the aversion. So by the development of the piti, we will abandon the hindrance, the vyapada, ill will. Thì khi một người thiền sinh thiết lập được chánh niệm, thì chánh niệm sẽ giúp cho người thiền sinh đó có cái tâm nó rất là trong sạch, rất là trong sáng và bình an. Thì khi tâm bình an, định tĩnh và trong sáng như vậy, thì ta cảm thấy một cái cảm giác rất là hân hoan, rất là vui sướng, rất là hoan hỷ. Thì cái cảm giác này nó được gọi là trạng thái hỷ hay là piti. Đương nhiên trạng thái hỷ này chỉ được thiết lập trong cái quá trình mà chúng ta có chánh niệm một cách liên tục, lặp đi lặp lại. Nó không thể sanh khởi chỉ trong một khoảnh khắc chánh niệm, mà nó cần có một chuỗi chánh niệm được lặp đi lặp lại một cách liên tục. Thì khi chánh niệm được thiết lập một cách vững vàng như vậy, tâm của thiền sinh trở nên rất là điềm đạm, rất là trong sáng, bình an, tâm rất là dễ thương và mềm mại. Thì lúc này hỷ hay là cái niềm vui được sanh khởi, và trạng thái tâm hỷ này hoàn toàn đối nghịch với vyapada, là trạng thái sân hận ác ý. Khi có hỷ thì tâm của thiền sinh hoàn toàn được loại trừ các cái trạng thái sân hận và ác ý. Đây chính là cái cách mà chúng ta loại trừ sân hận và ác ý. And also the slowly sukha, the happiness, or we can say mental comfort also will develop. And we do know that sukha is directly opposite to the uddhacca and the kukucca, restlessness and remorse. So in this way, by development of the sukha, mental comfort or the mental happiness, we dispel the fourth hindrance, uddhacca and the kukucca. Thì khi mà tiếp tục thực hành như vậy, thì trạng thái sukha là lạc được sanh khởi, và lạc chính là một cái trạng thái tâm cảm thấy rất là hạnh phúc, rất là thoải mái. Và trạng thái lạc này hoàn toàn đối nghịch với trạng thái uddhacca, kukucca, là trạng thái bất an, hối hận. Thì đây là khi mà phát triển chánh niệm như vậy qua các cái tầng lớp, thì chúng ta phát triển được các chi thiền, và chúng ta dần dần loại trừ được các cái chướng ngại. By the presence of sukha, when we dispel or abandon the restlessness and the remorse. So no remorse means mind is not wandering, not going here and there, not traveling here and there, not taking off, not departing from the object. So it is landing on the object, and of course mind is penetrating and mind is collective. All the mentalities are collected into on one object, and that is the samadhi, concentration. And when samadhi develops, then the first hindrance, kama chanda, we dispel. So we have already mentioned samadhi concentration is the directly opposite to the kama chanda, sensual desire. So by development of the concentration, we abandon the kama chanda, the first hindrance. Và trạng thái tâm sukha là trạng thái lạc, một trạng thái tâm hạnh phúc. Thì khi được phát triển
thì hoàn toàn đối nghịch với trạng thái tâm trạo cử và hối hận. Khi tâm của chúng ta vắng bóng cái sự trạo cử, bất an, thì lúc này tâm không còn dao động, tâm không còn chạy chỗ nọ chỗ kia, mà tâm luôn vững vàng trên đối tượng. Tâm rất là an định trên đối tượng và rất là bình an. Thì lúc này định tâm được sanh khởi, tức là trạng thái samadhi. Và định tâm thì hoàn toàn đối nghịch với trạng thái kamachanda, tức là ái dục. Thì khi mà người thiền sinh phát triển được tâm định, thì lúc này người thiền sinh cũng loại trừ được sự dính mắc vào ái dục. So in this way, we fight against the 5 hindrances by development of the 5 jhanic factors. We abandon the 5 hindrances. So as we abandon the 5 hindrances, mind become very clear. Mind become very clear. So the example is given. Example is given in the text, like hindrances are like a mist or the fog or the dust in the mirror or in the glass. Like let's say while we are driving car, if there are the mist, fog or the dust on glasses, then we cannot have the good clear vision. We cannot see. The more dust, the more unclear vision. We cannot see anything clear. So similarly, if hindrances are there, which is similarly to the mist or fog or the dust, which makes unclear the vision of the object. So, but if the mist, fog or the dust are not there on glass or in mirror, then we can see very clearly. Vision is very clear. So in this way, the hindrances are similar to the mist or fog or dust. Thì để mà loại trừ được 5 cái triền cái thì chúng ta cần phát triển 5 cái chi thiền. Và khi mà chúng ta lần lượt phát triển được 5 chi thiền, đó là tầm, tứ, hỷ, lạc và nhất tâm, thì đồng thời lúc đó chúng ta cũng loại trừ được 5 triền cái. Thì ở đây những cái triền cái thì nó được ví dụ giống như là những cái chất dơ, những cái chất buồn dơ, những cái chất bẩn nó nằm trên cái ô kính hay là trên cái tấm gương. Và chừng nào mà những cái chất dơ này nó chưa có được lau đi một cách sạch sẽ thì chúng ta không thể nào mà nhìn vào cái cửa kính để nhìn thấy những cái không gian ở bên ngoài, bởi vì cái ô kính này nó bị bám những cái bụi bẩn, những cái chất buồn, những chất dơ, làm cho chúng ta không thấy được cái không gian bên ngoài, những cảnh vật bên ngoài một cách rõ ràng. Thì cũng vậy, nếu tâm của chúng ta tràn đầy những cái pháp chướng ngại như ái dục, sân hận, giả dự, buồn ngủ, trạo cử, hối tiếc và hoài nghi, thì lúc này tâm của một người thiền sinh không thể thấy được đối tượng hành thiền của mình một cách rõ ràng. Thì khi mà người thiền sinh loại trừ được các triền cái này thì sẽ nhìn được các cái đối tượng hành thiền của mình một cách rất rõ ràng, cũng giống như việc chúng ta lau chùi một cách sạch sẽ các cái chất dơ bẩn ở trên cái ô cửa kính, thì chúng ta có thể nhìn ra bên ngoài một cách rất là rõ ràng cái quang cảnh ở bên ngoài. So as
as we dispel or abandon the five hindrances, the vision become very clear, or means the object that we are observing become very clear. We can see very clearly, and we can discover, we can discern the nature because the vision is so clear. That is why it is very important to subside or to abandon the hindrances in order to see clearly the object, in order to discover the natures, in order to figure out the natures of the objects. Thì khi mà chúng ta loại trừ được các cái pháp chướng ngại triền cái thì tâm của chúng ta nhìn thấy đối tượng một cách rất là rõ ràng, và chúng ta có cái khả năng khám phá ra được cái bản chất của đối tượng, những cái bản chất thực sự, những bản chất thiên nhiên của đối tượng. Thì chúng ta nhìn thấy rõ như vậy là bởi vì tâm của chúng ta nó rất là trong sáng, và cái sự trong sáng này có được khi người thiền sinh loại trừ được các pháp chướng ngại. Another example given to these five hindrances individually are the Kama Chanda is compared to the color. It is compared with the color because when we are about to look into the water, let's say we are looking into the water in lake or in ocean or in water in a bowl. So when we are looking into the water, if there is colors, different kind of colors, then we cannot have the clear vision. We cannot see inside the water. We cannot see deep into the water because it is stained by the colors. Thì có một cái ví dụ khác được nói lên để chúng ta hiểu rõ hơn về các cái pháp chướng ngại. Ái dục được ví giống như là cái phẩm màu. Khi mà chúng ta nhìn vào nước mà cái nước này nó bị pha bởi những cái màu sắc khác nhau thì chúng ta thật là khó mà có thể nhìn thấy vào trong nước một cách rõ ràng, bởi vì nước lúc này nó đã bị pha bởi những cái màu sắc. Thì ái dục cũng như ví giống như màu trong nước vậy, làm cho chúng ta thấy đối tượng không có rõ ràng. The color is good comparison, is a good example for the Kama Chanda because when we dye the color in a white clothes, so it catch well. It catch well on the white clothes. It stains well on the white clothes. So like catching to the white clothes. So Kama Chanda also has the nature of catching or the grabbing or sticking to the object. We have already mentioned when we talk about the Kama Chanda. So color also sticks. Color also sticks to the clothes, to the objects. It stains, it grabs the objects. So Kama Chanda also has the same nature. So that is why Buddha compared the Kama Chanda with color. Thì phẩm màu, những cái màu sắc thì được ví giống như ái dục, và đây là một cái ví dụ toàn hảo khi nói về ái dục. Bởi vì cũng giống như chúng ta có những cái áo quần màu trắng, nếu mà dính vào các cái phẩm màu, chẳng hạn như những cái mực hay là những cái màu của những cái loại màu sắc như là mực, nó dính vào trong cái áo trắng chẳng hạn,
thì thật khó mà chúng ta có thể rửa sạch hay giặt sạch cái màu này. Bởi vì màu sắc nó có cái đặc tính là dính chặt vào trong các cái loại vải. Thì cũng vậy, kama chanda tức là ái dục, thì nó làm cho tâm của chúng ta bị dính chặt vào những cái đối tượng khả ái. Thì đây chính là một cái ví dụ được Đức Phật đưa ra, và ví dụ này thật là tòa hảo. So that's why if color is there in the water, the color is not clean, not pure, so we cannot see into it. Thì cũng vậy, khi màu sắc được pha vào trong nước, thì khi chúng ta nhìn xuống thì chúng ta sẽ không có nhìn thấy một cách rõ ràng là cái gì nó ở trong nước. Và cũng vậy, khi tâm của thiền sinh nó bị ái dục chế ngự, thì lúc này chúng ta cũng không thấy rõ cái đối tượng. Let's say there is no colors, and there is no colors in water. The water is not mixed with the colors, but the water is boiling. So the steams are coming. Let's say the steams are coming from the water, vapors are coming from the water. So if steams are there, then again we cannot see into the water, and the steams are compared with the Vyapada. And it is also a very good example or the comparison, because when Vyapada, ill will, aversion, or the anger is there, our mind is heated. Our mind is heated at that time. So we do know that when anger is there, our mind is heated. So why the steam from the water coming? Because water is also hot. It is boiled. So it is hot. That's why the steam is coming. So when steam is there, then again we cannot see clearly into the water. Thì giả dụ như là nước nó không có bị pha màu, nhưng mà lúc này thì nước nó bị một cái sức nóng đốt, làm cho nước sôi lên sùng sục. Thì cái trạng thái nước sôi này nó được ví giống như là Vyapada, tức là trạng thái sân hận. Thì lúc tâm của chúng ta bị sân hận chế ngự, thì tâm trở nên rất là nóng nảy. Tâm bị thiêu đốt bởi trạng thái sân hận và trở nên bỏng cháy. Thì cái hình ảnh tâm bị sân hận thiêu đốt này nó cũng giống như cái trạng thái nước mà đang sôi. Nước sôi thì lúc này rất là nóng, và những cái bọt khí nó sôi lên một cách sùng sục, không có cái trạng thái bình an, không có cái sự tĩnh lặng. Thì cái trạng thái nước sôi này nó cũng là một cái ví dụ rất là khéo léo khi nói về trạng thái sân hận. Again, let's say there is no steam in water, but it is covered with the moss. So if it is covered with the moss, again we cannot see anything into the water, and the moss is compared with the Thinamidda. While it is also a good comparison, because when Thinamidda is there, like our mind is covered with something, our mind is concealed by something. Similarly here, moss covers, conceal, so that we cannot see anything inside. So in this way, when Thinamidda is there, we cannot see the object clearly. It is like our mind is concealed or covered by something. So that is why Thinamidda is compared with the moss. Thì giả dụ như nước nó không có sôi, tuy nhiên nước lúc này bị bao phủ bởi rong rêu, thì trạng thái mà bị bao phủ bởi rong rêu như vậy được ví với trạng thái Thinamidda, tức là giả dự buồn ngủ trong lúc chúng ta thực hành. Thì đây cũng là một cái ví dụ rất là khéo léo
Bởi vì khi mà tâm của chúng ta bị giả dự buồn ngủ chi phối thì lúc này tâm có cảm giác như bị bao phủ bởi một cái tấm màn và làm cho chúng ta không thể thấy rõ được đối tượng. Thì ở đây nước bị bao phủ bởi rong rêu nó cũng có một cái đặc tính tương tự, là do rong rêu bao phủ cho nên chúng ta không thể nào thấy rõ được bên trong nước nó có cái gì. Again, let's say there is no moss, but wind is blowing, so that's why water is flattering, water is wavering. Waves are there, the water is moving from one place to another place, like water is flattering, wavering. So at that time also, we cannot see clearly into the water because so many waves are there. Water is wavering, it is whipped by the wind. So at that time also we cannot see clearly into the water, and that shaking or the wavering or the flattering water is compared with the Udacha and the Kukucha, and it is also a very good comparison because we have already discussed when Udacha and Kukucha are there, then mind is not calm, it is restless, it is not blending, it is shaking, wavering, flattering. So it is a very good comparison. Thì chẳng hạn như nước nó không bị rong rêu bao phủ, tuy nhiên nước lúc này lại bị những cái cơn gió nó thổi làm cho nước dao động, nước bị rung động và bị bao phủ bởi những cái gợn sóng. Thì khi mà nước bị gió thổi những gợn sóng như vậy thì chúng ta không có thể nào mà thấy được một cách rõ ràng những cái điều gì ở trong mặt nước. Thì cái trạng thái mà bị gió thổi trở nên dao động như vậy thì được ví với trạng thái tâm Udacha Kukucha, tức là trạng thái trạo cử, bất an và hối hận. Thì khi mà tâm bị chế ngự bởi trạng thái bất an hối hận này thì tâm trở nên rất là nhiều những cái sự dao động, rung động, không có định tĩnh, đầy những cái sao động. Thì đây cũng là một cái ví dụ rất là khéo léo khi nói về cái trạng thái tâm này. Again, let's say there is no wind, water is not shaking, not flattering, but darkness is there. Or let's say many dusts are there, many rubbices are there in the water. So at that time, again, we cannot see. And it is also a good comparison, like when we are walking in darkness, we have so many doubts whether we are going to bang our forehead or body in something. There is always doubt whether we are going to stumble with something, whether we are going to knock down, going to bang with something. The doubt is always there. Uncertainty is always there when we walk in the darkness. So it is very similar with the Vicikiccha. Vicikiccha also uncertainty, many doubts. So it is also a very good comparison. So again, when darkness is there, again we cannot see anything into the water. Thì dù là không có gió, nhưng mà nếu ở trong bóng tối thì chúng ta cũng không thể thấy được gì ở trong nước. Thì khi mà ở trong bóng tối thì chúng ta rất là bối rối, rất là hoài nghi. Chẳng hạn khi mà chúng ta đi trong bóng tối thì chúng ta thường rất là lo lắng, không biết mình có đạp phải cái gì hay không, không biết mình có đâm sầm phải cái gì trước mặt hay không. Và
cái trạng thái phân vân lưỡng lự này nó được ví với cái trạng thái tâm vichikicca, là trạng thái hoài nghi, phân vân lưỡng lự. Thì bóng tối được ví với hoài nghi. Đây cũng là một cái ví dụ rất là toàn hảo. So the first is color, second is steam, third is moss, fourth is the wind or the waves. We can say waves caused by the wind. And fifth is the darkness. If any of these five is present, then at that time we cannot see clearly into the water. It's a very unclear water, so cannot see the things that is really existing inside the water. So similarly, if any of the five hindrances is present, similarly our vision is unclear, we cannot see the object clearly. Thì ở đây có 5 cái ví dụ tương ứng với 5 cái triền cái. Và ví dụ đầu tiên đó là màu sắc. Ví dụ thứ hai là nước sôi. Ví dụ số 3 là nước bị bao phủ bởi rong rêu. Ví dụ thứ tư là nước bị dao động bởi những cơn gió. Và ví dụ thứ 5 là nước ở trong bóng đêm. Thì khi nước bị những cái trạng thái này thì chúng ta không thể nào thấy rõ nước một cách rõ ràng. Thì tâm của chúng ta cũng vậy. Nếu có các cái trạng thái của tâm chướng ngại, chẳng hạn ái dục, sân hận, giả dụ buồn ngủ, bất an, hối hận hay là hoài nghi, thì lúc này tâm của chúng ta cũng không thể nào thấy được đối tượng một cách rõ ràng. If any of these five are present, then the vision is not clear, we cannot see clearly the object. Then just imagine if all these five hindrances are present, then what will be the situation? Thì khi mà nước nó có các cái trạng thái như vừa kể trên, thì chúng ta không thể nào mà nhìn vào trong nước thấy được cái gì nó ở trong nước. Chúng ta không thể thấy được một cách rõ ràng. Thì cũng vậy, khi mà tâm của chúng ta có các cái triền cái nó chế ngự, thì lúc này tâm cũng không thể thấy được các đối tượng. So we are talking about the Ariyavasa. So what we can say is, if any of five hindrances is present, then we are not dwelling in Ariyavasa. If all these five hindrances are present, then needless to say, we are definitely not dwelling in Ariyavasa. Thì chúng ta đang nói về cái bài kinh là Ariyavasa, tức là những cái trú xứ của bậc thánh. Thì ở đây nếu chúng ta có bất cứ một cái trạng thái tâm chướng ngại nào nó còn chế ngự ở trong tâm của chúng ta, thì chắc chắn chúng ta sẽ không thể nào mà cư trú ở trong những cái trú xứ của bậc thánh. Nếu tâm chúng ta có đầy đủ tất cả các cái triền cái này, thì có thể nói một điều chắc chắn rằng chúng ta khó mà có thể cư trú ở trong những cái trú xứ của bậc thánh. And when we dispel these five hindrances, when we abandon these five hindrances, then at that time, the rapture, the special rapture develops. Rapture and the comfort of the mind, the happiness of the mind develops. So it is mentioned in the text. It is called Vivekaja Piti Sukha. Vivekaja Piti Sukha means, Viveka means secluded. Ja means generated. Piti Sukha means
piti is rapture, sukha is happiness or mental comfort. So viveka, secluded means secluded from the hindrances, devoid from the hindrances, free from hindrances. So when the mind becomes free, secluded from the hindrances, that state of mind generates the piti and the sukha, the rapture and the happiness. It's automatic. We don't need to do anything. We have to just keep our mind secluded from the hindrances. If hindrances are not present, then automatically we will enjoy, or we will have these two things, two factors, piti and sukha. Thì chúng ta cần phải loại trừ, chúng ta cần phải vượt qua, chúng ta cần phải chiến thắng 5 cái triền cải, chính là 5 pháp chướng ngại. Thì khi chúng ta làm được như vậy, thì cái trạng thái hoan hỷ, vui tươi và hạnh phúc sẽ sanh khởi lên trong tâm của chúng ta một cách tự nhiên. Thì Ngài vừa đọc một cái câu Pali, câu này có nghĩa rằng khi mà tâm của một người ẩn cư hay là tránh xa các cái phiền não, thì lúc này tâm của người đó sẽ tự động có được hỷ và lạc. Thì hỷ là cái trạng thái hoan hỷ, vui vẻ, lạc chính là hạnh phúc. Và hai trạng thái tâm này nó sẽ sanh khởi một cách tự động mà chúng ta không cần phải cố gắng gì cả. Nếu mà chúng ta không có các cái triền cái, vậy thì cái công việc của chúng ta chỉ cần đưa tâm tránh xa các cái phiền não, chỉ cần đưa tâm tránh xa các cái triền cái, thì lúc này hỷ và lạc sẽ sanh khởi. And this piti sukha, the rapture and the mental comfort of happiness that we enjoy by the secluded mind, it is far more better than the rapture and the happiness that we can have in our worldly life. Many times far more better than those worldly rapture, worldly happiness. Khi hỷ và lạc thì chúng ta sẽ có được khi mà tâm của chúng ta sẽ được ẩn cư khỏi các phiền não, và chúng ta sẽ trải nghiệm cái trạng thái hỷ lạc này lặp đi lặp lại rất nhiều lần nếu tâm của chúng ta tránh xa các phiền não. So in this way, when the mind becomes secluded, at that time we will enjoy the piti and the sukha, and at the same time we are dwelling in ariyavasa. That is why the another feature for the ariyavasa, or in order to dwell in ariyavasa, we have to abandon the 5 hindrances. Thì khi mà tâm của chúng ta ẩn cư khỏi các phiền não, thì lúc này hỷ lạc sẽ tự động sanh khởi, và lúc này chúng ta cũng đã có cái sự cư trú trong các cái trú xứ của bậc thánh. Vậy thì nếu chúng ta muốn cư trú trong các cái trú xứ của bậc thánh, thì một điều cần thiết đó là chúng ta cần phải loại trừ 5 triền cái. So that is why if we want to also dwell in ariyavasa, what we need to do is we must, let's say we must abandon the 5 hindrances. We should not let them to arise in our mentality, in our mind. We have to keep our mind free from these 5 hindrances. So even not even a single hindrance we should let to arise, because if even a single hindrance, if we let
to arise in our mind, then we are not dwelling in Ariyavasa. So needless to say, if all of five are present. So that's why may you be able to subside, abandon, or dispel, destroy these five hindrances. And by dispelling, destroying, abandoning these five hindrances, may you be able to dwell in Ariyavasa. Sadhu, sadhu, sadhu. Thì Ngài giảng rằng nếu mà chúng ta muốn cư trú trong các cái trú xứ của bậc thánh, thì một cái điều cần thiết là chúng ta cần phải loại trừ 5 cái tiền cái, như là 5 pháp chướng ngại. Chúng ta không có được để cho các cái pháp chướng ngại này nó sanh lên ở trong cái dòng tâm thức của chúng ta, và chúng ta phải nỗ lực để tự do thoát khỏi cái sự kìm kẹp của 5 cái tiền cái này. Dù là một chướng ngại sanh khởi thì chúng ta cũng cần phải loại trừ cái chướng ngại này. Và chúng ta cần phải hiểu rằng nếu muốn cư trú trong các cái trú xứ bậc thánh thì chúng ta cần phải loại trừ tất cả 5 tiền cái, không chừa một cái nào. Thì với cái sự hiểu biết về một cách rõ ràng về các cái tiền cái và cái sự nguy hại cũng như cách loại trừ, thì Ngài Thiền sư cầu chúc cho tất cả quý vị có khả năng loại trừ được các cái tiền cái này. Và sau khi mà loại trừ được các tiền cái, Ngài cầu chúc cho tất cả quý vị có thể cư trú trong các trú xứ của bậc thánh. Sadhu, sadhu, sadhu. Okay, sharing maybe. Chúng ta cùng đọc theo Ngài để chia phước. Idame punyam. Idame punyam. Asavakayavaham. Asavakayavaham. Hotu. Hotu. Idame punyam. Idame punyam. Nibbanasa. Nibbanasa. Pachayo. Pachayo. Hotu. Hotu. Imano. Imano. Punya bhagang. Punya bhagang. Sabasatana. Tapasatana. Vibhazema. Vibhazema. Sabbe sata. Sabbe sata. Imang punya bhagang. Imang punya bhagang. Labedwa. Labedwa. Sukhita. Sukhita. Bhavantu. Bhavantu. Sadhu. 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 Mời quý vị cùng đặt lễ Ngài. Thank you, Bante. Okay, sadhu, sadhu, sadhu. Keep trying, and be always happy. Dạ, hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai.